rất vui được gặp lại cả nhà hen. Thì hôm nay Yến sẽ chỉ cho cả nhà cách để mình cắm một cái lẵng hoa, cắm hoa để bàn thờ hen. Rồi, thì bây giờ Yến sẽ bắt đầu cắm. Đầu tiên là Yến làm cái này trước. Sẽ cần lá cọ hen. Rồi cái phần mép ở đây sẽ lá cọ hen.
Yến đã hoàn tất xong cái bình hoa để bàn thờ của mình hen, với hoa hồng cam ha. Thì đây là phía sau, mặt phía sau ha. Rồi đây là mặt phía trước hen. Thì chúc cả nhà sẽ thành công với lại cái bình hoa để bàn thờ này hen. Đó, với cái hình gọi là tam giác. Rồi hẹn gặp lại cả nhà trong những clip tiếp theo. Nếu cả nhà thích thì nhấn like cho Yến nha. Bye bye cả nhà.